Các bạn đừng quên cho mình một lượt thích vào video nhé. Bạn có thể mua người phụ nữ có đường cong này làm vợ với giá 20.000. Hãy để cô ấy làm việc nhà mỗi ngày, làm bữa sáng, bật chế độ riêng tư cho bạn mọi lúc, mọi nơi. Mở cài đặt. Kích hoạt hình thức vợ chồng. Đây là phiên bản trí tuệ nhân tạo MiWife sẽ ra mắt vào năm 2025, da mềm hơn người thật. Ngoại hình có thể tùy chỉnh theo ý muốn. Sau khi kích hoạt, bạn là chủ nhân duy nhất của cô ấy, ngoại trừ việc không thể có con. Cô ấy có thể đáp ứng mọi nhu cầu của bạn. Đây chắc chắn là một ranh giới đáng để vượt qua. Anh vừa thấy quảng cáo này. William chi 20.000 để tùy chỉnh phiên bản Smart Wife mới nhất. Trong quá trình giao hàng, William bị sốc. Robot này trông giống hệt người vợ đã chết của anh, Laura. Về nhà, William đang vội khởi động máy. Sau khi thiết lập các thông số giọng nói cơ bản, Laura loạng choạng ngã vào vòng tay anh. Cảm giác quen thuộc chợt ùa vào tim anh. William nóng lòng muốn quay lại phòng ngủ. Đã bật chế độ vợ chồng. Kích hoạt hình thức vợ chồng. Người sở hữu thân phận. Xác nhận. Anh ngữ. Hãy làm theo cấp độ 20 của đối tác của bạn. 90%. Sau khi thiết lập chỉ số thân mật, Laura thể hiện sự chuyên nghiệp vô cùng chuyên nghiệp của mình. Trong vài giờ tới, tôi đã theo dõi cẩn thận thay cho mọi người. Không đẹp lắm, vì thế hãy bỏ qua nó. Những ai quan tâm có thể đi tìm bộ phim gốc. Làm việc đến khuya. Lara hết pin quay về căn cứ chuẩn bị sạc. Cô không biết khi nào có một người đàn ông đeo mặt nạ đang nhìn cô ngoài cửa sổ. Ngày hôm sau, Laura dậy sớm, làm nước cam bằng cả hai tay. Bữa sáng ngon miệng sẵn sàng chỉ trong vài phút. Thật là một người phụ nữ hoàn hảo. Nó cũng khiến tội phạm phải sử dụng bộ não của họ. Tình cờ là người vợ thông minh lại được đưa tin trên bản tin. Tin tức về sự mất tích thường xuyên. Ban đầu nó không phải là vấn đề lớn, nhưng William làm việc ở bộ phận an ninh của một công ty trí tuệ nhân tạo. Nhiệm vụ của anh ta là giúp khách hàng tìm lại người vợ thất lạc của mình. Chỉ vào ban đêm, khi William thực hiện nhiệm vụ giải cứu, vợ ở nhà cũng là mục tiêu. Hãy nói về nó ở đây để tạo ra những sản phẩm giống con người hơn. Các công ty thông minh để vợ robot sạc pin. Sau khi vào chế độ mơ, trong lúc có thể mổ chủ nhân ký ức, thói quen và sở thích, người tương tác trong mơ đã đưa cho Laura lần này vị trí vào ngày sinh nhật của cô ấy. Thật kỳ lạ là chồng cô ấy, William, không có mặt ở bữa tiệc, thay thế bởi một người đàn ông đeo mặt nạ bí ẩn. Anh ấy đưa cho Laura một hình con chim màu đỏ và nói rằng nó sẽ giúp cô nhớ lại danh tính thực sự của mình, trở lại hiện thực. Laura nhầm tưởng đó là món đồ yêu thích của chồng cô, William. Vì thế cô đang cho anh ấy một chiếc áo len có hình con chim màu đỏ trên nó. Không ngờ William lại quay người ném nó vào thùng rác. Có bí mật nào chưa được biết ẩn giấu trong này? Để hết lòng phục vụ chồng, Laura lại đi vào ký ức của William trong công viên nơi họ hẹn hò. Người đeo mặt nạ lại xuất hiện lần nữa. Sau khi thức dậy, Laura dường như cũng nghi ngờ về danh tính của mình khi còn sống. Lý do là phiên bản tùy chỉnh của người vợ sẽ không có ký ức nào khác ngoài ký ức của chủ nhân. Người đeo mặt nạ đưa tôi đi. Hắn là ai? William đâm chiêu. Hãy nhanh chóng gọi cho đồng nghiệp của bạn lão Hắc, chuẩn bị tận dụng các thiết bị kết nối não với máy tính, kết nối với giấc mơ của Laura, sử dụng công nghệ theo dõi ngược. Đã xem người đàn ông đeo mặt nạ đến từ đâu? Người điều hành giấc mơ đã đưa cho Laura lần này. Chọn giấc mơ Halloween trong một lâu đài bỏ hoang. Quả nhiên, người đeo mặt nạ lại xuất hiện, chính là hắn. Bất kỳ ký ức nào bạn có thể có về tôi đều biến mất. Làm thế nào tôi có thể làm quen với bạn? Tôi hiểu rồi, trung tâm của anh ấy. Một người đến, tôi hiện tại liền dẫn người tới, khóa địa chỉ trên thẻ của người đeo mặt nạ. Lão Hắc nhanh chóng giết chết hắn. Không ngờ rằng không có ai ở bên trong, chỉ là một hộp chứa đầy khí độc. Và William thông minh. Đến công viên nơi anh hẹn hò lần đầu với Laura. Anh nghĩ lần này chắc chắn sẽ bắt được người đeo mặt nạ. Anh ta không biết rằng đây chỉ là một hình nộm. Bây giờ, William quyết định mạo hiểm. Anh bước vào giấc mơ của Laura thông qua kết nối não với máy tính. Sau khi mọi thứ đã sẵn sàng, cả hai đã tới khu rừng. Để tránh sự giám sát của lão Hắc, William tiễn Laura đi. Vừa bước tới, anh ta đã đấm vào đá người đàn ông đeo mặt nạ. Sợ lập trường này sẽ giết chết bên kia. Lúc này trí nhớ của Laura có dao động. Địa điểm di chuyển từ rừng đến ngày tổ chức tiệc sinh nhật. William tội lỗi một lần nữa đuổi Laura đi. Cút đi. Nhưng lần này Laura tình cờ nghe được một sự thật. Khi tôi đốt lửa, các bạn sẽ thắp sáng cho nhau. Ai trong số các bạn không có trí nhớ nhưng lại không có rất nhiều sách dạy phát âm tiếng Hàn. Thành viên của PAG sống hết mình. Mỗi lần cô ấy tức giận như thế này, cuốn sách sẽ xác nhận trí nhớ của William có vẻ là một hình như anh ấy đang giấu điều gì đó sau lưng. Chứng kiến người đàn ông đeo mặt nạ bị xiết cổ đến chết vào thời điểm quan trọng, Laura buộc bộ não của mình phải hoạt động. Chết tiệt. Đối mặt với Laura, người có trí nhớ sắp thức tỉnh, William biết có lẽ mình không thể giấu được nữa, thế là cô được gửi trở lại công ty máy móc thông minh, chuẩn bị xóa bộ nhớ. Định dạng về cài đặt gốc. Nhà. Anh không biết đây có phải là lần đầu tiên ký ức của Laura được thiết lập lại lần này không? Đồng nghiệp lão Hắc không mời mà đến, dường như đã mang đến một bước ngoặt mới. Ngay khi anh mang William vào đêm đó, bằng chứng về việc chính tay anh bắn chết người đeo mặt nạ. Điều bất ngờ hơn nữa là Laura không phải là vợ của William trong suốt cuộc đời của anh ấy, nhưng bạn gái của người đàn ông đeo mặt nạ. Sau khi giết người đeo mặt nạ, William quan tâm giam giữ Laura tại nhà, nhưng quả dưa xoắn này không ngọt. Vào một đêm, William đã lợi dụng giấc ngủ của Laura, giết cô ấy bằng chính đôi tay của mình bằng cách sử dụng một chiếc gối có hình. Sau đó tùy chỉnh phiên bản máy của Laura. Thật là lãng phí sức lực như vậy. William làm sao có thể để lão Hắc vạch trần hắn?
Anh ta không làm gì cả và không dừng lại, chỉ có người chết mới không nói được. Nhưng cô thường đi bộ dọc bờ sông và giày của cô không bị ướt. Chưa bao giờ tưởng tượng Laura đã đứng sau lưng anh rất lâu rồi. Hóa ra trí nhớ của cô ấy vẫn chưa được định dạng hoàn toàn, nhưng ẩn giấu trong những giấc mơ ngẫu nhiên, thường không được chú ý. Bây giờ, tên cặn bã biến thái này vẫn muốn tiếp tục pu Laura. Họ ít biết rằng khi robot thức tỉnh bản chất con người, chúng còn đáng sợ hơn người. Laura dễ dàng khuất phục William và véo đứt tay trái và tay phải của anh ấy. Cuối cùng, đã đối xử với người khác theo cách riêng của họ. William ngạt thở với chiếc gối thêu hình con chim đỏ. Con người luôn cho rằng mình có thể kiểm soát được mọi thứ trên thế giới, tạo ra hết phép lạ công nghiệp này đến phép lạ công nghiệp khác bằng chính đôi tay. Sự xuất hiện của trí tuệ nhân tạo, đó là một phước lành hay một tiến hóa, không ai có thể đoán trước được. Suy cho cùng, một cỗ máy có tính nhân văn, thật khó để xác định sự tồn tại của họ. Hỡi con người mới, từ đây bắt đầu một cuộc sống mới từ đây vì sự phát triển nhanh chóng của trí tuệ nhân tạo hiện nay.